Cảm ơn các bạn rất nhiều. Cháu này vẫn ngủ ngon ha. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe bài hát của nghệ sĩ Thái Khang, ca khúc chủ đề Vân Vốn Lâm Hùng, bài hát Vô Tình. Vô Tình nãy giờ anh nghe giọng Huế của em, cái bằng ký ức anh tràn về rất là nhiều. Năm 2000 anh có một dịp đi ra đó hát festival ở Huế. Lúc nãy em chắc còn nhỏ lắm đúng không? 2000 anh hát lúc đó anh hát ở đó 7 đêm. Nhưng mà đêm một đêm lương anh có 400 ngàn. Hát 7 ngày mà đủ vé máy bay đi về trời. Vậy mà anh cũng hát. Giờ đêm đó mà anh nổi tiếng tới giờ luôn. Bài đêm đó lấy hình anh cho tao quá trời luôn. Thưa quý vị, ngày xưa mà Lâm Hùng được quý vị biết đến cũng là từ Huế. Năm 2000 Lâm Hùng hát festival Huế và được quý vị chú ý, xong Lâm Hùng ha, về mới phát hành album Vân Một là hát trong một trường xong. Chắc gặp mấy em hát luôn, hát luôn luôn. Bây giờ Lâm Hùng đọc tên những bài hát mà quý vị đã nghe yêu mến trong cái album của Lâm Hùng và quý vị thích, Lâm Hùng hát tặng quý vị đó nha. Em đúng tôi không sai. Rồi, rồi em khỏi đọc luôn, em hát luôn. Một sáng tác của nhà sĩ Trần Anh Khôi trong dịp live show của Hùng, các khúc mang tên Em đúng tôi không sai, xin mời quý vị cùng lắng nghe. Cảm ơn quý vị. Lớn chúng ta đi không à. Cảm ơn quý vị. Vâng, anh nào thuộc anh ấy vậy? Anh hả? Ủa, một đêm nào có hát ở đây sao mà ra hát chung với em luôn. Một chào thật lớn cho MC rất là duyên dáng hát chung với Lâm Hùng được không quý vị? Chà, ở đây khán giả nhiều dữ ha. Chia tay em cũng như tôi không say, cuộc đời không quay như em không sao không đau. Em đúng với cuộc đời em đó, tôi không sai khi chia tay cuộc tình này. Quý vị chưa vỗ tay chưa ra đó. Anh ơi làm sao anh lặng tình khi biết sau lưng tình kia người đang chơi trò chơi giữa anh ơi và cuộc sống. Yêu tôi mà em, thương tôi mà em, cớ sao giờ lại mang bao dối gian? Hay vì em gian dối sau lưng tình tôi đã hẹn hò bao nhiêu tình yêu. Bao nhiêu người thương, bao nhiêu người theo người ta cho em đó. Những gì mà em có thì trách sao em chân vô tâm. Em không làm sai vì em lo cho ngày mai, lo cho đời em nên có gì là sai trái. Không phải làm sao em mới nhận ra nếu bây giờ làm tình đúng hay sai. Sai hay đúng phải gặp mình trong đó thì mới hay. Ai đúng ai sai, sai hay đúng cuối cùng rồi cũng thế vì chúng ta mất nhau rồi. Bao nhiêu yêu thương thôi đành quên đi em ơi, những giấc mơ như chiếc bao ta lạc nhau trong hư vô để nói đó luôn hết nơi. Sai hay đúng cuối cùng rồi cũng thật lớn rồi các bạn. Giờ mình đang hát là 10:30. Quý vị các bạn ở đây đây nghe một hát 10 bài các bạn. Đứng cho một chân thanh nữ lớn nè. Giờ em hát toàn bài. Lòng sao làm thì khi biết sau lưng tình kia, người đang chơi trò chơi giữa anh và cuộc sống.
yêu tôi mà em, thương tôi mà em cỡ sao giờ lại mang bao gió y gian với cuộc đời phải tôi. Vì em gian dối sau lưng tình tôi, em có bao nhiêu tình yêu, bao nhiêu người yêu, bao nhiêu người theo, người ta cho em đó những gì mà em có thì trách sao em chẳng vô tâm. Em không làm sai vì em lo cho ngày mai, lo cho đời em đừng có